Thưa quý vị, là trong cái chương trình đào tạo EAS Việt Nam nó khẳng định ngay từ đầu là đào tạo cái nhóm nhân lực cao cấp, chứ không phải đào tạo nhân lực phổ thông. Các bạn nhớ ngay khi vào học, chúng tôi có gửi tới quý vị là cái thông điệp là